Kính chào quý vị khán giả đang đến với bản tin đặc biệt ngày 13 tháng 8. Tâm điểm thế giới hôm nay hướng về Alaska, nơi chỉ vài ngày nữa sẽ diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh được coi là có thể định hình lại bàn cờ chính trị toàn cầu, cuộc đối thoại giữa Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Tổng thống Nga Vladimir Putin. Đây là lần đầu tiên trong nhiều năm hai nhà lãnh đạo quyền lực này gặp mặt trực tiếp tại đất Mỹ. Nhưng bên ngoài ánh đèn truyền thông, một nỗi lo đang âm thầm lan rộng. Ukraine, quốc gia đang chiến đấu để giành lại lãnh thổ, có nguy cơ bị loại ra khỏi vòng đàm phán, và điều đó có thể làm thay đổi cục diện chiến tranh. Bối cảnh căng thẳng trước thượng đỉnh. Trong nhiều tuần qua, giới ngoại giao ở Kiev, Bruxelles, Berlin và Washington đã hoạt động không ngừng nghỉ. Hội nghị Alaska không chỉ đơn thuần là một cuộc gặp giữa hai nguyên thủ, mà là bước đi chiến lược trong một chuỗi diễn biến kéo dài hơn 2 năm rưỡi kể từ khi Nga mở chiến dịch quân sự toàn diện tại Ukraine. Các nhà phân tích cho rằng, kể từ khi Donald Trump trở lại Nhà Trắng, chính sách đối với Ukraine đã có nhiều dấu hiệu thay đổi. Ông Trump từng công khai chỉ trích Kiev vì không đủ linh hoạt trong đàm phán, đồng thời bày tỏ mong muốn nhanh chóng tìm kiếm một giải pháp hòa bình, kể cả khi điều đó đòi hỏi phải thỏa hiệp về lãnh thổ. Về phía Nga, Điện Kremlin coi đây là cơ hội vàng để phá thế cô lập quốc tế, đồng thời thử thách khả năng thương lượng của một chính quyền Mỹ mới vốn nổi tiếng thực dụng. Lo ngại từ phía Ukraine. Tổng thống Volodymyr Zelensky đã liên tục cảnh báo, bất kỳ thỏa thuận nào đạt được giữa Mỹ và Nga mà không có mặt Ukraine đều sẽ là điểm kết thúc cho hòa bình thực sự. Trong nhiều bài phát biểu gần đây, Zelensky nhấn mạnh Kiev sẵn sàng áp dụng lệnh ngừng bắn vô điều kiện để chứng minh thiện chí, nhưng Moscow đã từ chối. Nhiều nhà quan sát cho rằng đây là chiến thuật quen thuộc của Nga, đưa ra các yêu sách mà phía Ukraine chắc chắn không thể chấp nhận, rồi quy trách nhiệm cho Kiev. Chính vì thế, việc bị loại khỏi bàn đàm phán không chỉ khiến Ukraine mất tiếng nói, mà còn có nguy cơ bị ép nhận những điều khoản bất lợi. Phát biểu khó đoán của ông Trump. Ông Donald Trump vốn nổi tiếng với phong cách đàm phán không theo khuôn mẫu. Trong một cuộc trả lời phỏng vấn, ông tuyên bố rằng chỉ cần 2 phút đầu tiên nói chuyện với Putin, ông sẽ biết liệu có thể ký kết thỏa thuận hay không. Song, ông cũng nói thêm, tôi sẽ là người quyết định cuối cùng. Chúng ta cần một thỏa thuận tốt cho tất cả các bên. Khi được hỏi về khả năng mời Zelensky tới Alaska, ông trả lời, có thể, nhưng tôi không chắc điều đó mang lại kết quả. Ông ấy đã tham gia nhiều cuộc họp, và chúng ta đều thấy kết quả ra sao. Những phát biểu này vừa tạo hy vọng, vừa gieo thêm sự bất an cho cả Kiev lẫn châu Âu. Châu Âu vào cuộc mạnh mẽ. Không thể để tình hình vượt ngoài tầm kiểm soát, các lãnh đạo EU và NATO đã chủ động tổ chức hội nghị trực tuyến ngay trong ngày 13 tháng 8. Mục tiêu, thống nhất lập trường trước khi ông Trump gặp Putin. Thủ tướng Đức Friedrich Merz nhấn mạnh, đây không chỉ là vấn đề của Ukraine, mà là vấn đề an ninh của toàn châu Âu. Tổng thư ký NATO Mark Rutte gọi hội nghị Alaska là bài kiểm tra cho thiện chí của Putin. Còn Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen khẳng định EU sẽ không chấp nhận bất kỳ thỏa thuận nào nếu thiếu chữ ký của Ukraine. Vấn đề trao đổi lãnh thổ gây tranh cãi. Ý tưởng trao đổi lãnh thổ, được ông Trump nhắc đến gần đây, đã tạo ra một làn sóng phản đối dữ dội từ Kiev. Theo các nguồn tin, kế hoạch này có thể bao gồm việc Ukraine chấp nhận từ bỏ một số khu vực hiện do Nga kiểm soát, đổi lại là cam kết ngừng bắn và bảo đảm an ninh quốc tế. Tuy nhiên, Ukraine khẳng định sẽ không từ bỏ bất kỳ vùng đất nào chưa bị chiếm đóng, đồng thời yêu cầu Nga rút toàn bộ lực lượng về biên giới trước năm 2014. Châu Âu, đặc biệt là Ba Lan và các nước vùng Baltic, cảnh báo rằng việc nhượng bộ lãnh thổ sẽ tạo tiền lệ nguy hiểm, khuyến khích các quốc gia dùng vũ lực để thay đổi biên giới. Nỗ lực đối thoại ba bên thất bại. Phó Tổng thống Mỹ Vance tiết lộ, Washington đã nhiều lần cố gắng sắp xếp một cuộc gặp trực tiếp giữa Trump, Putin và Zelensky. Tuy nhiên, Moscow kiên quyết từ chối, cho rằng Zelensky không phải đối tác đối thoại hợp lệ trong giai đoạn này. Điều này càng khiến giới quan sát lo ngại rằng, nếu hội nghị Alaska chỉ diễn ra song phương, những quyết định quan trọng có thể được đưa ra mà không có tiếng nói của Ukraine. Mục tiêu chiến lược của ông Trump. Theo các cố vấn, ông Trump xem hội nghị Alaska là cơ hội thăm dò, vừa để kiểm tra thiện chí của Putin, vừa để đánh giá mức độ sẵn sàng của Nga trong việc nhượng bộ. Mục tiêu ngắn hạn là đạt được một lệnh ngừng bắn, sau đó mới bàn tới các vấn đề lãnh thổ và an ninh. Nhưng không loại trừ khả năng Trump sẽ đề xuất một gói thỏa thuận ngay lập tức nếu nhận thấy thời cơ chín muồi. Cảnh báo từ giới chuyên gia. Các nhà phân tích của Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW cho rằng Nga chưa bao giờ từ bỏ mục tiêu ngăn Ukraine gia nhập NATO, đồng thời muốn duy trì một lực lượng quân sự mạnh mẽ ở miền đông Ukraine. Chuyên gia an ninh châu Âu Anna Kovalenko nhận định,
Nếu Ukraine bị loại khỏi bàn đàm phán, kết quả có thể là một thỏa thuận áp đặt, dẫn tới bất ổn lâu dài và nguy cơ chiến tranh tái bùng phát. Chuẩn bị cho vòng thảo luận tiếp theo. Ngày 11 tháng 8, chỉ vài ngày trước hội nghị Alaska, Zelensky đã tham dự một cuộc họp trực tuyến với ông Trump, Phó Tổng thống Vance, cùng nhiều lãnh đạo EU. Nội dung xoay quanh các biện pháp gia tăng sức ép lên Moscow, bao gồm mở rộng trừng phạt và tăng viện trợ quân sự cho Kiev. Thủ tướng Anh Keir Starmer và Thủ tướng Canada Mark Carney đều đồng tình rằng bất kỳ giải pháp hòa bình nào cũng phải được xây dựng với sự đồng ý của Ukraine, chứ không thể áp đặt từ bên ngoài. Dự đoán kịch bản sau hội nghị Alaska. Giới quan sát đưa ra 3 kịch bản chính. Đạt được ngừng bắn tạm thời, cả Nga và Ukraine giữ nguyên vị trí hiện tại, mở ra giai đoạn đàm phán lâu dài. Thỏa thuận trao đổi lãnh thổ, dù gây tranh cãi, nhưng có thể chấm dứt chiến sự nhanh chóng, tuy nhiên, nguy cơ bất ổn tái phát rất cao. Không đạt thỏa thuận, căng thẳng leo thang, chiến sự tiếp tục và Ukraine tiếp tục phụ thuộc vào viện trợ phương Tây. Chỉ còn ít ngày nữa là cuộc gặp lịch sử giữa Donald Trump và Vladimir Putin sẽ diễn ra tại Alaska. Liệu đây sẽ là bước ngoặt cho hòa bình hay là một ván cờ mới với nhiều toan tính khó lường? Ukraine sẽ giữ vững vị trí trên bàn đàm phán hay bị gạt sang lề? Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật mọi diễn biến mới nhất đến quý vị khán giả.